Xin chào các bạn, ngày hôm nay chúng ta sẽ bước vào một món ăn đầy màu sắc, khám phá món cà ri. Một món ăn đã chinh phục trái tim hàng tỷ người trên thế giới và trong đó đa phần là người Ấn Độ. Cà ri là gì, nó đến từ đâu và tại sao người Ấn Độ lại mê mẩn món ăn này đến vậy? Và còn những gì bí mật đằng sau món cà ri này hay không? Trước hết, tại sao lại gọi là cà ri? Tên gọi cà ri cũng có cả một lịch sử và văn hóa đầy thú vị chứ không phải ngẫu nhiên mà xuất hiện. Nó bắt nguồn từ ẩm thực phong phú của Ấn Độ. Từ cà ri được cho là bắt nguồn từ tiếng Tamil. Đây là một ngôn ngữ phổ biến ở miền Nam của Ấn Độ. Vào thời xa xưa, cà ri là tên gọi chung dùng để chỉ những món ăn được nấu với gia vị, thường là rau hoặc là thịt, hầm cùng với hỗn hợp gia vị đặc trưng, tạo ra một thể loại nước sốt sệt ăn kèm với cơm hoặc là bánh mì. Khi những người châu Âu đặt chân lên Ấn Độ, họ đã bị cuốn hút bởi món ăn này và ghi lại từ cà ri trong các tài liệu, đánh dấu lần đầu tiên tên gọi này bước ra thế giới. Sự lan tỏa của cà ri gắn liền với thời kỳ thuộc địa của Anh ở Ấn Độ vào thế kỷ thứ 18 và thế kỷ thứ 19. Người Anh đã tiếp xúc với những món ăn rất nhiều gia vị của Ấn Độ và đã gọi chung chúng là curry, một cách phiên âm từ từ cà ri. Tuy nhiên, họ đơn giản hóa khái niệm này để phù hợp với khẩu vị phương Tây, tạo ra các món cà ri kiểu châu Âu. Những cái món kiểu vậy hoặc thậm chí là chúng ta đang ăn ở Việt Nam thì có những cái túi bột cà ri được đóng gói sẵn. Loại bột này tưởng như là giống với bột đang ăn ở Ấn Độ, nhưng thực tế lại khác xa cách pha chế gia vị rất tươi và rất phức tạp của người Ấn Độ. Nhưng nó cũng giúp phổ biến tên gọi cà ri trên toàn cầu. Từ đây, cà ri không chỉ là một món ăn cụ thể, mà còn trở thành một biểu tượng của ẩm thực Ấn Độ trong mắt của người phương Tây và của toàn thế giới. Và theo thời gian, từ cà ri cũng được mở rộng nghĩa, món ăn cà ri cũng trở nên đa dạng hơn. Nó không chỉ là món ăn của Ấn Độ. Nhiều nền văn hóa, nhiều quốc gia khác đã sáng tạo những phiên bản cà ri của riêng mình. Ví dụ như là Thái Lan có cà ri với nước cốt dừa, Nhật thì có những món cà ri của riêng mình, hay Việt Nam cũng có cà ri theo kiểu Việt Nam. Ở Ấn Độ, người dân hiếm hoi gọi món ăn của mình là cà ri. Bởi vậy nên nếu bạn sang Ấn Độ và dùng từ cà ri, có khi họ lại không biết, mà dùng những tên gọi khác, ví dụ như là samba hay là koma, vì cà ri là một từ chung do người nước ngoài áp dụng mà thôi. Sự đa dạng này cho thấy cà ri không chỉ là một món ăn mà còn là một cầu nối văn hóa giữa rất nhiều quốc gia. Rồi sự phổ biến của cà ri còn được thúc đẩy bởi thương mại và di cư. Di cư là gì? Đó chính là những người Ấn Độ di cư đến Anh, đến Caribe, đến Đông Phi, đến nhiều nơi khác, mang theo những công thức nấu ăn của mình, khiến cà ri trở thành một món ăn quen thuộc ở những nước này, hệt như cách người Việt Nam mang phở đi muôn nơi. Những nhà hàng Ấn Độ ở phương Tây thường dùng từ cà ri trên thực đơn để khách hàng dễ nhận diện, dù món ăn có thể hơi khác so với cà ri tại chính quê nhà Ấn Độ. Ở Ấn Độ, người ta cũng có cách ăn cà ri theo kiểu đậm đà bản sắc dân tộc. Cà ri ở Ấn Độ thường được phục vụ như một phần của một bữa ăn gồm rất nhiều món khác, gọi là thali ở nhiều vùng. Đó là một khay tròn bằng kim loại hoặc đôi khi không có khay thì sử dụng lá chuối. Nó chứa nhiều món nhỏ xung quanh phần cơm hoặc là bánh mì ở giữa. Một bữa ăn điển hình có thể bao gồm một hoặc hai loại cà ri, ví dụ như là cà ri đậu lăng, cà ri gà, cà ri rau, kèm theo những món phụ như là dưa muối, sữa chua và đôi khi là những món tráng miệng nho nhỏ. Người ăn sẽ lấy một ít cà ri trộn với cơm hoặc là xé cái mẩu bánh mì của mình và chấm vào, kết hợp với những món phụ để tạo ra sự cân bằng giữa vị cay, vị chua, vị ngọt và vị béo. Thứ tự ăn cũng rất quan trọng. Người ta thường ăn bắt đầu với những món nhẹ, sau đó là đến những món chính như là cà ri và kết thúc bằng những món như là sữa chua để làm dịu vị giác. Vậy, một món cà ri tiêu chuẩn thường gồm những gì? Tất nhiên, phần linh hồn của cà ri nó luôn là gia vị. Nghệ mang màu vàng rực và nghệ có vị đặc trưng. Thì là thì có vị thơm nồng, có vị cay của gừng, có vị cay của ớt cùng với quế, đinh hương cùng với rất nhiều loại gia vị khác tạo ra một bản giao hưởng gia vị trong món cà ri. Mỗi gia đình Ấn Độ cũng có những công thức của riêng mình như một dấu ấn cá nhân. Nó giống như công thức nước phở của từng nhà nấu. Thứ hai là mặt nguyên liệu. Nguyên liệu thì cũng rất đa dạng. Thịt gà có, thịt cừu có, thịt dê có, cá có, tôm có, hoặc là đôi khi hoàn toàn chay với đậu, với khoai, với súp lơ. Với hơn 70% dân số Ấn Độ ăn chay do tín ngưỡng và tôn giáo, cà ri chay là vua trong rất nhiều bữa ăn tại Ấn Độ. Nước sốt cà ri thì thường được làm từ cà chua, hành tây, sữa dừa, sữa chua hoặc kem, tạo độ sệt mịn và hương vị đậm đà, nhưng không phải ai cũng quen với những hương vị này.
và cà ri cũng có lịch sử của riêng mình. Để hiểu cà ri, chúng ta cần phải quay lại thời gian, quay ngược lại khoảng 4.000 năm trước, thậm chí là hơn 4.000 năm trước. Các nhà khảo cổ đã phát hiện những bằng chứng về việc sử dụng gia vị như là nghệ, gừng và hạt tiêu đen trong một nền văn minh của Ấn Độ cổ xưa có tên là Harappa ở thung lũng sông Ấn. Những cư dân cổ đại của Ấn Độ đã biết cách xay nhuyễn các loại gia vị lại với nhau, kết hợp với thực phẩm để tạo ra các món ăn có vị giống với cà ri ngày nay. Thời kỳ Vệ Đà thì có những văn bản cổ đề cập đến việc nấu ăn với gia vị. Đó là quãng thời gian từ 1.500 năm cho đến 500 năm trước công nguyên. Người Ấn Độ cổ đại không chỉ dùng gia vị để tăng hương vị mà còn vì lợi ích sức khỏe theo những triết lý cổ xưa. Ví dụ, nghệ được xem là thần dược chống viêm, gừng giúp tiêu hóa tốt, còn hạt thì là thì sẽ làm dịu những cơn đau dạ dày. Theo thời gian, vào thế kỷ thứ nhất, Ấn Độ trở thành một phần của con đường tơ lụa giao thương với Ba Tư, Hy Lạp và La Mã. Gia vị như là quế, đinh hương từ Indonesia, hạt tiêu từ bờ biển Malabar của Ấn Độ trở thành hàng hóa quý giá, đắt hơn vàng. Sự giao thoa này mang đến những nguyên liệu mới, làm phong phú thêm công thức của cà ri. Khi người Bồ Đào Nha, người Hà Lan, người Anh đến Ấn Độ, họ bị mê hoặc bởi các món ăn giàu gia vị. Từ cà ri đã bắt nguồn từ đây, như chúng ta đã kể những câu chuyện này. Và người Ấn Độ lại mang cà ri đi khắp nơi trên thế giới. Sau khi Ấn Độ giành độc lập, người Ấn Độ đã di cư đến rất nhiều nơi trên khắp ngóc ngách hành tinh của chúng ta. Ở Anh có một món gọi là món Chicken Tikka Masala ra đời vào những năm 1970, được gọi là món ăn quốc dân của xứ sở sương mù. Ngày nay bạn có thể tìm thấy nhà hàng cà ri từ New York đến Tokyo, mỗi nơi đều thêm một chút hương vị của địa phương. Sau đây là một số sự thật thú vị liên quan đến cà ri. Cà ri không chỉ là một món ăn mà còn là một phần của văn hóa Ấn Độ. Ấn Độ có gần 30 bang và mỗi bang có một phong cách cà ri riêng. Ở bang Punjab chẳng hạn, thường là cà ri rất béo ngậy. Ở Bengal, cà ri sẽ cay nồng với dầu mù tạp. Ở Kerala thì cà ri ngọt ngào với sữa dừa. Bạn có thể ăn cà ri suốt 365 ngày mà không trùng món khi đi du lịch qua các bang của Ấn Độ. Ngay cả tôn giáo và tín ngưỡng cũng định hình cà ri. Người Hindu thì tránh ăn thịt bò, người Hồi giáo không ăn thịt lợn. Còn những tôn giáo khác đôi khi cũng kiêng một số loại khác. Kết quả là sự bùng nổ của cà ri chay. Cà ri chay chiếm đa số tại Ấn Độ. Nói về kỷ lục của cà ri, năm 2019, một nhà hàng ở Hyderabad, Ấn Độ đã nấu một nồi cà ri nặng đến 5.500 kg, lập một kỷ lục Guinness. Nồi cà ri này dùng đến 2 tấn rau, 500 cân thịt và hàng chục cân gia vị, đủ nuôi cả một thị trấn lớn. Về khoa học, các nhà khoa học đã nghiên cứu gia vị trong cà ri. Curcumin trong nghệ có tiềm năng chống ung thư, còn capsaicin trong ớt giúp tăng trao đổi chất. Cà ri không chỉ ngon mà còn là một siêu thực phẩm bổ dưỡng cho sức khỏe nếu như biết nấu chuẩn và biết nấu đúng cách. Tổng kết lại, cà ri là một phần của truyền thống Ấn Độ, một phần của ẩm thực Ấn Độ. Nhưng cà ri không phải là tên gọi của một món ăn cụ thể, mà cà ri là tên gọi chung của những món ăn kiểu như vậy. Ở Ấn Độ, ăn uống là dịp để gắn kết. Một bữa ăn với nhiều món cà ri, ăn cùng cơm hoặc bánh là lúc gia đình, bạn bè cùng chia sẻ niềm vui. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn đã ăn thử cà ri bao giờ chưa và bạn có khoái món này không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.